Rồi các bác, thì sau khi em tuốt lá và tuốt sạch cái bẹ lá của những cái phần cái thân tơ này. Đấy, thì bây giờ em sẽ buộc lên và em treo ở trên vườn đây. Treo trên vườn cho nó một thời gian nữa để cho những cái phần mà mình mới bóc này, mới bóc những cái bẹ lá này ra. Thì những cái bẹ này nó còn rất là tươi. Đấy, nó còn rất là tươi. Thì em phơi ở đây để cho một thời gian cho nó khô hẳn đi. Cho nó quắt lại cái thân này. Sau 3 ngày khi mà em tuốt lá và em treo ở trên vườn như này, thì hôm nay là bước tiếp theo là một công tác nữa, chuẩn bị một cái thau nước. Thì chỗ này em cho khoảng độ tầm 7 lít đến 10 lít nước. Thì ở đây nó là cái đường ăn, cái đường để pha nước chanh ấy. Thì em cho vào đây là cứ khoảng 1 gam đến 2 gam trên 1 lít nước. Thì một cái muỗng này nó khoảng là 5 gam. Đó, thì em cho 2 cái muỗng này vào. Sau đó là mình hòa đều lên thôi, hòa cho nó tan cái đường ở trong nước đi là được. Rồi sau khi mình đã hòa tan đường rồi ấy, thì tiếp tục là mình lấy những khúc thân này mình cho vào đây ngâm thôi các bác. Rồi thì với cái công tác mà mình ngâm như này ấy, thì các bác làm cho em vào cái tầm chiều tối mát, cái tầm tối này, cái tầm tối đấy, thì mình ăn cơm ăn nước xong ấy thì mình lên mình làm. Thì các bác ngâm cho em này từ 1 tiếng đến 2 tiếng. Sau đó là các bác lại vớt ra, vớt cái đống thân này ra. Sau đó là mình lại treo lên về cái vị trí cũ như mình treo ấy. Sau đó là các bác làm cho em là 3 ngày liên tục như này nhé. Thì cứ 3 ngày liên tục thôi, thì cứ đến cái tầm tối là các bác lại tháo cái đống này xuống, xong các bác lại ngâm vào trong cái nước đường này. Thì cái nước đường này các bác giữ nguyên cũng được, để giữ nguyên để làm cho đủ 3 lần thì thôi. Thì đây là sau khi mình đã ngâm nước đường 3 lần đấy, trong 3 ngày. Thì hôm nay lại tiếp tục làm một cái bước nữa các bạn. Bước tiếp theo ấy, là em lấy một cái khay nhựa này, thì em có đục lỗ ở dưới đáy chậu này. Đấy, thì em chỉ việc là xếp những cái thân em muốn làm pi vào đây thôi. Thì nhưng mà cái đống thân này của em thì nó quá dài. Đấy, thì bây giờ em sẽ cắt ra và em xếp cho nó gọn gàng. Rồi thì em đã cắt rồi và em cứ xếp giải đều và giải đều vào trong cái khay này thôi. Thì có rất nhiều cách để mình làm. Thì một là các bác là sử dụng theo phương pháp như này của em này, là mình không cần cho cái gì cả. Sau đó là mình chỉ việc lấy một cái khay khác thôi. Đấy, sau đó là mình úp lên trên này. Đấy, úp lên trên này để tạo cái độ tối cho nó như là một cái hộp ấy, là ok thôi là xong. Hoặc là các bác có thể lấy một cái thùng xốp. Đấy, thì cái thùng xốp thì các bác cho hết vào thùng xốp, sau đó mình đậy nắp vào cũng được. Cũng còn một cách nữa là các bác làm giá thể như em này, làm giá thể như là cái giá thể mà mình lên chậu ấy, thì là như em lấy một cái khay này, bên dưới em cho một lớp rêu, xong rồi bên dưới này em cũng rải đều một lớp phân chì, sau đó em rải một lớp vỏ thông lên, xong em đó rải đều một lớp mỏng rêu ở bên trên bề mặt. Sau đó là em xếp những cái ki này lên, xếp những khúc thân đó lên. Đấy, như này. Đấy, cái làm như là kiểu cái giá thể như cái này. Sau đó là mình cũng lấy cái gì đó mình úp lên tạo ra cái độ tối. Thì đây cũng là một cách. Và còn một cách nữa ấy, là các bác sử dụng rêu rừng ấy. Cái rêu rừng mình xử lý sạch sẽ rồi nhé các bác nhé. Xử lý sạch sẽ rồi thì các bác là cho em một lớp rêu, con dài khoảng tầm 2 cm, 3 cm, mình nén chặt nó xuống khoảng tầm 2 cm hoặc 3 cm đấy. Sau đó là mình cũng lại rải đều những khúc thân này lên. Đấy. Sau đó là mình cũng lại sử dụng này, mình úp nó vào. Đấy, úp như vào là xong. Thì em thì không có thời gian em làm, nên em làm cái phương pháp này thôi. Đấy, là em cứ cho vào cái khay này hoặc là một cái thùng xốp, em không cần cho cái gì cả, em cứ để vào như này thôi. Thì, sau đó là em úp lên. Đấy, thì úp như vậy ấy, thì hàng ngày nhé các bác nhé, hàng ngày ấy, mình tưới nước. Thì với những cái mà mình không có giá thể này, không có vỏ thông, không có rêu ấy, thì ví dụ như là hàng ngày mà đến cái ngày mà em tưới nước ấy, đến cái tầm chiều tối mà em tưới nước cho cái vườn lan của em ấy, thì em sẽ mở ra. Đấy, em mở ra và em tưới qua cho cái đống thân này. Tưới qua xong bắt đầu em để cho là nó ráo khô ráo là
không còn nước ở đây nữa thì tiếp tục em lại úp nó lên. Đấy, úp nó lên. Thì với cái trường hợp mà các bác ươm mà nó có giá thể hoặc là có rêu, thì cái trường hợp như vậy ấy, thì khi mình tưới nước vào thì cái rêu hoặc cái giá thể của mình nó sẽ ẩm ướt, nó ẩm ướt và nó chứa rất là nhiều nước, mà khi cái trường hợp mà mình úp lên như này ấy, thì nó bốc hơi nước ở trong cái này rất là nhiều, thì nó sẽ dẫn đến cái tình trạng là nó bị kiểu như là bị úng ấy các bạn. Thì bác lưu ý cho em ấy, thì những cái trường hợp mà mình dùng vỏ thông hay là rêu thì ví dụ 5 ngày 7 ngày thì các bác mở ra thì các bác tưới nhẹ qua cái bề mặt của những cái khúc thân này thôi, gọi là nó cho hơi ẩm ẩm xuống dưới cái rêu. Đấy, sau đó là mình cũng để ngoài một thời gian đấy, để cho nó bay bớt cái hơi nước đi, cho nó khô ấy khúc thân, thì mình cũng sẽ lại úp vào hoặc là mình đậy nắp cái thùng xốp vào. Thì làm như vậy thì nó sẽ an toàn nhất các bạn. Còn một cái vấn đề nữa các bác lưu ý cho em ấy, là khi mình làm như này xong ấy, mình úp lên thì tuyệt đối nha các bác nhá, là cái chỗ kia mình ươm này là mình phải để chỗ thật là mát. Đấy, chỗ thật là mát, tránh ánh nắng nó vào. Bởi vì khi ánh nắng mà nó vào được cái phần mình úp này thì nó sẽ hấp hơi nóng ở bên trong cái này nên là rất là hại. Đấy, ví dụ như em nói, ví dụ như là những cái kia này mà nó bắt đầu nó lên ấy, mà bị nóng quá ấy, là nó sẽ bị chín nhũn đấy nhá, đúng không chứ? Nên là chính vì vậy là khi mình ươm kia ấy, là mình phải để chỗ phải cực kỳ là mát và tuyệt đối là tránh ánh nắng trực tiếp vào. Rồi thì như vậy là tính ra đến ngày hôm nay ấy là sau 15 ngày 15 ngày thì ươm kia thì nó đã lên rồi các bạn. Thì sau cái công đoạn mà khi những cái mắt ngủ này mà nó đã lên ki như này rồi ấy, thì bây giờ các bác lưu ý cho em một cái vấn đề là mình vẫn để ở khay này, vẫn để nguyên ở khay này, hoặc là mình đem ra một cái khay khác, một khay khác mà nó có rêu hay là có giá thể đấy, thì mình đặt lên trên bề mặt cái giá thể đó. Thì nhưng các anh lưu ý cho em một điều là khi mình ra những cái ki như này nó vẫn còn non như này, đây, nó vẫn còn non, còn trắng như này. Đấy, là nó trắng này bởi vì là nó ở trong bóng tối, trong bóng tối nó nên nó không có cái diệp lục. Đấy, không có diệp lục thì cây này rất là yếu. Thì các bác đừng vội là cho những cái ki như này ra ánh sáng trực tiếp nhé, mà các bác cứ để ở trong chỗ mát, chỗ mát ấy, mà tránh ánh nắng trực tiếp, ánh sáng trực tiếp nó vào. Để một thời gian nữa là những cái ki này nó chuyển từ màu trắng này sang cái màu xanh, sang màu xanh lục ấy, là lúc đó là cây nó là ok, nó khỏe. Thì khi mình ra ki như này ấy mình ra những ki này thì tuyệt đối những cái ngày mà mình ra ki mà cho dần ra ánh sáng ấy, là mình không được phép tưới bất kỳ một cái gì, kể cả nước các bạn không được tưới nhé. Kể cả nước các bạn không được tưới đến khi nào mà những cái ki mà nó xanh, nhiều cái diệp lục trở lại ấy. Cây lúc đó là cây nó cứng cáp rồi, thì lúc đó là mình tưới nước bón phân được nhé các bác nhé. Thì các bác chỉ cần lưu ý cho em một cái vấn đề nó như vậy thôi. Rồi thì đây là toàn bộ quy trình từ A đến Z mà mình ươm ki.